chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo crop top lưới chữ V như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu để mình sử dụng đó là len canxi nặng 125g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 3 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần mặt trước, và để móc trước là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, sau đó gầy lên tổng cộng là 100 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 100 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất, và để móc trước là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 5 chân móc xích đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ 6 và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 1 mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn lại gầy lên 2 mũi móc xích, 1 và 2. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 4 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 1 mũi móc xích. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua 4 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 1 mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại 2 chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại 2 chân mũi kế cuối như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi kế cuối và đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này và móc lên 1 mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc trước là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên, phần lỗ mà các bạn đã móc lên 1 mũi móc xích giữa 2 mũi móc kép á, và các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 1 mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai và móc lên 1 mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên mũi V đúp thứ nhất bằng cách là gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 1 mũi móc xích. Sau đó các bạn lại gầy lên 2 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ thứ ba và móc lên 1 mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được mũi V đúp thứ nhất rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là mũi V đúp thứ nhất mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một mũi chữ V cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại một mũi chữ V cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V cuối cùng, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là 1 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng của mũi móc xích thứ 5, tính từ dưới tính lên trong tổng số 5 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã bỏ qua. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên 1 mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc trước là các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp tục đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên và móc lên 1 mũi chữ V, sau đó thì các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích.
Và bắt đầu từ mũi về đốm đầu tiên này trở đi thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một phần lỗ của mũi V đúp và móc lên mỗi một mũi chữ V, và khoảng cách giữa mỗi mũi chữ V với nhau đó là 2 mũi móc xích, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết phần lỗ cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và bắt đầu từ dòng thứ tư trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 33 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 33 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua tạo phần cổ áo. Và để tạo, trước hết là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số mũi chữ V giống nhau là gồm có 6 mũi chữ V cho mỗi phần, và phần thứ hai là gồm có 8 mũi chữ V. Sau khi mà các bạn đã chia ra làm 3 phần rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thứ nhất trước nha. Và cách móc dòng thứ 34 của phần thứ nhất sẽ tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc và còn lại một mũi chữ V cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc dòng thứ 34 và còn lại một mũi chữ V cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V cuối cùng này và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 34 rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 35, và để móc trước hết là các bạn sẽ gài lên 5 mũi móc xích, sau đó xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi V đúp đầu tiên và móc lên một mũi chữ V. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ ba mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 35 rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ 34 và dòng thứ 35 như mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 37 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 37 rồi thì các bạn đã móc xong phần thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mặt thứ hai, và ở đây là mình đã móc xong mặt thứ hai rồi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong mặt thứ hai, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tạo phần vai thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ nối phần thứ nhất của mặt thứ nhất với phần thứ ba của mặt thứ hai, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn xếp hai mặt phải hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài. Sau đó thì gài lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào trên mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đối với chân mũi thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc đơn, còn đối với phần lỗ của mũi chữ V thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Sau đó là đến phần lỗ giữa hai mũi chữ V thì các bạn sẽ móc liên tục hai mũi móc đơn của một phần lỗ, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã tạo xong phần vai thứ nhất rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ ba, và cách móc sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau đó thì các bạn sẽ tạo phần vai thứ hai, và cách tạo sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã tạo xong phần vai thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã tạo xong phần vai thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua nối phần rì nằm ở hai bên. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rì nằm ở phía bên tay trái trước nha. Và các bạn sẽ bắt đầu nối từ dòng thứ 19 cho đến hết dòng thứ nhất, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 19 thuộc hai mặt, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gài qua hai chân mũi của hai mặt này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích,
Đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của hai mặt và móc lên một mũi móc đơn. Và để nhận biết là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nào thì một chân mũi các bạn sẽ đâm kim móc vào phần giữa của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần đầu của mũi móc kép. Thì ở đây bắt đầu từ chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mỗi mặt và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái rồi. Với phần rì nằm ở phía bên tay phải, cách nối cũng sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lọt lại mặt phải của phần móc. Sau đó thì chuyển qua móc hai phần tay áo. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Để móc trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi nằm ở điểm giao nhau của dòng thứ 19 thuộc hai mặt. Sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi này cho mình. Sau đó gầy lên 4 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này và móc lên một mũi móc kép nữa. Sau đó gầy lên 2 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi, đó là chân mũi nằm ở phần giữa đến phần đầu, tiếp tục là phần giữa của mũi móc kép. Sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi nằm ở phần đầu của mũi móc kép tiếp theo và móc lên một mũi chữ V. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó bỏ qua 3 chân mũi, đó là chân mũi nằm ở phần giữa, phần đầu và phần giữa, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi chữ V. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ nhất. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn móc và còn lại 3 chân mũi cuối cùng như đây rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi cuối cùng này, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ 3 của mũi đầu tiên là nằm ở đây, sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên của mũi chữ V đầu tiên và móc một mũi dời, sau đó thì gầy lên 4 mũi móc xích. Tiếp theo đó là xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp tục đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên và móc lên một mũi móc kép, sau đó các bạn lại gầy lên 2 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ kế tiếp và móc lên một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai của phần thân áo mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết phần lỗ cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ 3 của mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 3, và để móc trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên và móc một mũi dời, xoay gầy lên 4 mũi móc xích. Tiếp theo đó là xoay ra mặt ngồi của phần móc. Đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên và móc lên một mũi móc kép, sau đó thì gầy lên 2 mũi móc xích. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 3 của phần thân áo mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi phần lỗ của mũi V đúp và móc lên mỗi một mũi chữ V, và còn cách giữa mỗi mũi chữ V với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 3 rồi, bắt đầu từ dòng thứ 4 trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ 2 và dòng thứ 3 như mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 45. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Như vậy là các bạn đã móc xong phần tay áo nằm ở phía bên tay trái rồi. Với phần tay áo nằm ở phía bên tay phải, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần tay áo nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại nha. Ok, sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi thì như vậy các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo crop top lưới chữ V như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.